Xin chào các bạn. Để giúp cho vườn hoa phong lan luôn có được rất nhiều hoa, hoa luôn nở nhiều, tươi đẹp và rực rỡ hơn, thì cây cần phải được xanh và phát triển tốt hơn. Cây nhỏ được hồi sinh. Hôm nay tôi chia sẻ một loại phân bón rất đơn giản. Nó sẽ giúp cho những cây hoa lan được hồi sinh từ những cây yếu ớt và kém phát triển. Với cách làm rất dễ này, những cây hoa lan sẽ được xanh tốt, có được rất nhiều rễ khỏe mạnh. Nó giúp cho hoa luôn nở nhiều, hoa giữ trên cành được lâu hơn, và những cây hoa phong lan luôn hồi sinh được những cành hoa mới. Một phương pháp tuyệt vời giúp cho hoa luôn đẹp rực rỡ và những chùm hoa phong lan phát triển quanh năm. Khi hoa lan của các bạn có những chiếc rễ bị khô hoặc nó đã bị hư, lá bị vàng, thì điều đầu tiên là chúng ta cần phải cắt bỏ những rễ hư này. Vì những rễ khô này có nhiều nấm và vi khuẩn. Các bạn cần phải làm cho thật sạch. Và nếu chúng ta để lại thì những chiếc rễ này cũng sẽ không phát triển được. Đối với những cây hoa lan, khi các bạn tiến hành hồi sinh thì điều cần làm là chúng ta phải bỏ tất cả những rễ hư và những rễ thối. Và điều này sẽ giúp cho hoa lan được phát triển rất nhanh. Còn những cành khô này, các bạn nên cắt bỏ. Sau đó các bạn hãy gỡ bỏ những chiếc lá này ra khỏi cây. Và những chiếc lá này nữa. Vì nếu chúng ta để lại những chiếc lá này thì nó cũng sẽ làm cho hoa lan bị ảnh hưởng. Vì những phần đen ở đây nó luôn có rất nhiều nấm và vi khuẩn. Sau đó hãy sử dụng bột quế. Và đối với những cây hoa lan thì bột quế sẽ giúp cho cây được kháng khuẩn khử trùng. Các bạn hãy bôi vào những phần của những chiếc lá vừa lấy ra. Và cách làm này để giúp cho hoa lan của chúng ta không bị nhiễm khuẩn trong quá trình hồi sinh. Cây sẽ được phát triển tốt hơn. Còn với những cây hoa lan, khi các bạn thấy nó bị khô như thế này, nhưng thật ra những chiếc rễ này vẫn còn rất tươi và xanh. Mình chia sẻ cho các bạn rất nhiều cách để các bạn có thể lựa chọn những cách làm nào phù hợp và dễ. Sau đó hãy cắt bỏ những rễ hư. Và chúng ta cần phải kiểm tra thật kỹ.
Khi các bạn cắt thì các bạn lưu ý rằng thấy những phần này vẫn còn tươi và xanh như thế này thì những cây hoa lan như thế này nó sẽ được hồi sinh rất dễ, vì những phần này không phải bị hư. Mà nó chỉ bị khô lại thôi. Sau đó các bạn sẽ để ở nơi khô ráo thoáng mát trong 2 ngày và không tưới nước. Các bạn sử dụng gạo có chứa rất nhiều vitamin B và rất nhiều khoáng chất. Hãy dùng 3 thìa. Cho vào 800 ml nước. Và hãy để trong 3 giờ. Các bạn hãy sử dụng vỏ trứng đã được rửa sạch và phơi khô. Và nó rất tốt cho hoa lan phát triển. Sau đó xay nhuyễn ra. Và chúng ta có thể sử dụng vỏ trứng bảo quản trong thời gian rất lâu. Và sau 2 ngày, khi các bạn thấy những phần cắt đã bị khô lại và những phần này cũng đã khô lại, thì bây giờ chúng ta sẽ giúp cho cây được phát triển tốt bằng cách làm rất dễ. Các bạn hãy cho nước gạo vào đây. Thêm vào 500 ml nước. Các bạn hãy cho nước này vào đây. Và hãy ngâm gốc cây như thế này trong 25 phút. Nó sẽ giúp khi chúng ta trồng lại cây nhỏ phát triển rất tốt. Sau đó dùng những miếng bông mềm như thế này. Các bạn hãy lau cho những chiếc lá này. Và cách làm này nó sẽ giúp cho những cây hoa lan của chúng ta được phát triển và được hồi sinh tốt hơn. Khi các bạn làm cách này, nó cũng sẽ loại bỏ nấm và côn trùng trên những chiếc lá lan rất tốt.
Sau khi đã làm sạch những chiếc lá bằng nước gạo, bây giờ chúng ta sẽ sử dụng nước gạo để phun trực tiếp lên những chiếc lá này, thì cây sẽ hấp thụ được những dưỡng chất từ nước gạo rất tốt. Và cách làm này sẽ giúp cho cây được trao đổi chất, phát triển rất nhanh. Vì khi được làm sạch thì những lỗ khí khổng sẽ được mở ra, tiếp nhận các dưỡng chất rất dễ dàng. Sau đó các bạn sử dụng bột vỏ trứng này và chúng ta rắc một ít lên mặt chậu. Sau đó các bạn sử dụng nước gạo tưới vào đây. Và để như thế này trong 25 phút, nó sẽ giúp cho những cây hoa lan như thế này được phát triển rất tốt. Và dùng phần nước gạo còn lại để chăm sóc cho những cây hoa lan khác. Các bạn có thể áp dụng cách làm này mỗi tháng 2 lần. Và chúng ta có thể dùng nó để lau cho những chiếc lá. Nó giúp cho những chiếc lá hoa lan được xanh và được khỏe hơn. Khi các bạn sử dụng những cách làm như thế này, nó sẽ góp phần giúp cho hoa lan của chúng ta được phát triển rất tốt và rất khỏe. Cây sẽ trao đổi chất và phát triển xanh tốt hơn. Sau đó các bạn lấy ra. Và đến lúc này gốc cây đã được xanh trở lại. Và chúng ta sẽ rất yên tâm để trồng lại những cây hoa lan như thế này. Nó sẽ được phát triển rất nhanh. Các bạn dùng bổ thông cho dầu rêu trên mặt chậu. Và với cách trồng này, trong những ngày thường, các bạn chỉ tưới vừa đủ ẩm như thế này, không tưới nhiều nước. Hãy để cây ở nơi khô ráo, thoáng mát và có ánh sáng. Các bạn chỉ tưới khi chất trồng khô, không tưới nhiều nước. Và chúng ta tưới giữ ẩm như thế này là được. Và cách làm này sẽ giúp cho cây được phát triển tốt hơn. Và đây là kết quả sau 3 tuần tiếp theo. Khi sử dụng cách làm như thế này, nó đã giúp cho hoa lan được xanh tốt, luôn khỏe mạnh. Các bạn có thể xem thêm từ những cách mà mình đã có chia sẻ trên kênh. Và với cách làm đơn giản như thế này, nó cũng sẽ giúp cho những chiếc lá được xanh, dễ được phát triển tốt hơn.
Với những cây hoa lan, khi chúng ta sử dụng những cách làm đơn giản bằng những chất hữu cơ, cây sẽ phát triển rất bền vững theo thời gian. Còn với cây hoa lan này cũng vậy. Nó đã giúp cho cây nhỏ được mọc lên, phát triển rất tốt và rất khỏe. Các bạn sẽ có được những cây hoa phong lan phát triển nhanh hơn. Và chúng ta hãy thường xuyên dùng nước để tưới chỉ giữ ẩm, không tưới nhiều nước. Giai đoạn này các bạn không cần phải đậy lại, mà hãy cho cây ra ánh sáng để cây nhỏ được phát triển nhanh khi ở môi trường bên ngoài. Luôn hy vọng từ những cách làm đơn giản và dễ này sẽ giúp ích cho các bạn rất nhiều để hoa lan được phát triển nhanh và tốt hơn. Đừng quên like, chia sẻ, đăng ký kênh và nhấn chuông để tiện theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại. Chúc các bạn luôn thành công.